想夺回去，尽管 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập đặc biệt 148, sau khi đánh bại U Vũ, Thạch Hạo như một bậc đế vương ngạo nghễ nhìn xuống quần hùng ép toàn bộ người trong thiên nhân tộc quỳ xuống. Thấy sự ngạo mạn của Thạch Hạo, đám người trong thiên nhân tộc nổi nóng. Thế nhưng bọn họ muốn chờ Tề Khả tới nên hiện tại vẫn chưa manh động. Còn Thạch Hạo sau khi đứng trước đám người kia thể hiện uy phong, anh ấy liền thả Vân Hy từ bên trong chiếc lư đỉnh màu vàng ra. Thấy Thạch Hạo, Vân Hy lúc này bối rối vô cùng, nàng không dám đối diện với nam nhân kia mà quay lưng nhìn về phía xa. Bàn tay khẽ động, nàng trợ giúp U Vũ một chút, giúp hắn giữ lại mạng sống. Sau đó, nàng liền nói lời xin lỗi tới Thạch Hạo. Nghe vậy, Thạch Hạo vẫn lặng yên đứng đó. Sau cùng, anh ấy chỉ nói một câu duy nhất, đó là mình không trách cũng không giận nàng. Thấy tràng cảnh giữa hai người, trên trời cao, đám cao tầng của thiên nhân tộc vô cùng tức giận. Ngay lập tức, bọn họ liền hợp lực chuẩn bị công kích. Đối diện với nó, Thạch Hạo hai cánh đột nhiên dang rộng. Sau đó, anh ấy liền lao thẳng lên trời cao, bảo cụ trong tay liền xuất hiện. Lấy ra một bình ngọc, Thạch Hạo liền ném nó về phía trước. Ngay lập tức, chiếc bình kia liền hóa lớn, sau đó thu lại thân thể một tên vào trong đó. Cứ thế, Thạch Hạo một mình giao chiến với đám người thiên nhân tộc và nhanh chóng lấy mạng vài tên trong số đó. Kết quả này, đừng nói là thiên nhân tộc, dù là tu sĩ các giáo cũng kinh hãi, chuyện này quá khó tin, không ngờ lại thành ra như thế. Thế nhưng một lát sau lại xuất hiện người tới, ánh sáng hừng hực bốc lên, một bóng người kinh khủng xuất hiện khiến toàn bộ trời đất đều run rẩy. Trong hư không, một thân ảnh khổng lồ hiện ra chụp cánh tay về phía Thạch Hạo, cảm nhận được luồng khí tức này, Tề Đạo Lâm bất chợt mở hai mắt. Sau đó, toàn bộ người ông lóe sáng, phù văn sau lưng hóa lớn chỉ trong tích tắc đã biến thành một hư ảnh khổng lồ, đưa tay đấm văng bàn tay kia ra xa. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, bàn tay hư ảnh kia nứt ra, thân thể lảo đảo lui về phía sau. Lúc này, nhìn thấy Tề Đạo Lâm đứng trước mắt mình, ông lão của thiên nhân tộc tên Mạc La quát lớn: "Tề đạo chủ, vì sao ông lại làm thế? Ta không hề có thủ oán gì với ông." Nghe vậy, Tề Đạo Lâm lạnh lùng đáp: "Không thủ không oán, tại sao ngươi lại chạy tới đây đòi lấy mạng đệ tử của ta? Ngươi chán sống hay muốn thân thể hóa thành tro bụi?" Nghe vậy, trong lời nói của Mạc La hạ thấp dần, tuy nhiên hắn ta vẫn nhắc cho Tề Đạo Lâm nhớ về những chuyện năm xưa. Thế thế, Tề Đạo Lâm cũng thoáng trầm ngâm, ông nhớ về mình nhiều năm trước khi tới đây, sơn môn này chỉ là một đống đổ nát. Tuy nhiên, sau một hồi cự cãi, cuộc chiến lại tiếp tục diễn ra. Lúc này, toàn thân Tề Đạo Lâm phát sáng, từ bên trong phù văn, một đạo công kích bắn ra. Nhìn công kích lao tới, Mạc La cũng vận chuyển phù văn, ông ta liền đánh ra công kích phá giải một đòn của đối phương đang phóng tới. Tuy nhiên, sau một đòn đó, giữa không trung, hư ảnh Tề Đạo Lâm đã xuất hiện. Thấy vậy, tên kia cũng vận chuyển phù văn. Dùng toàn bộ lực lượng ngưng tụ vào quyền cước, hắn ta liền lao tới đánh về phía Tề Đạo Lâm. Đáng tiếc, vừa chạm tới người, thân thể hắn ta bị Tề Đạo Lâm đấm bay ra xa. Thấy vậy, Mạc La vô cùng tức giận. Lúc này, lão gầm lên hét lớn, một màu đỏ cũng liền lan tràn khắp nơi này. Nhìn thấy luồng ánh sáng đỏ đang không ngừng bốc lên, Thạch Hạo lo lắng. Thế nhưng, Tề Đạo Lâm vẫn bình tĩnh, phù văn lưu chuyển, một luồng lôi điện tỏa sáng. Sau đó, hư không rung rẩy, một bàn tay mạnh mẽ ép xuống. Trong khoảnh khắc đó, Mạc La thân thể nứt ra. Cuối cùng, hắn ta tan vỡ trong hư không, chỉ còn lại nguyên thần. Thấy thế, một ông lão chống gậy liền đi tới nói chuyện, định đòi lại công đạo. Đáng tiếc, lão ta gọi Tề Đạo Lâm là Tiểu Tề. Bởi vậy, Tề Đạo Lâm tức giận, sau một hồi phân bua, cuộc chiến lại nổ ra. Thế nhưng kết quả vẫn như nhau, lão gia hỏa kia bị Tề Đạo Lâm đánh cho bỏ chạy, không gian nơi đây lại trở về vẻ vốn có của nó. Nhìn về phía trước, Tề Đạo Lâm thông cáo với toàn thiên hạ, Thạch Hạo chính là đệ tử của mình và cũng là truyền nhân duy nhất của đạo tràng Chí Tôn. Nghe xong, không ít người sợ hãi, còn Thạch Hạo hướng về vị lão nhân kia, anh ấy cũng nhanh chóng khom người cảm tạ với lão sư của mình. Thế thế, Tề Đạo Lâm khoan khoái. Tuy nhiên, trong lúc đó, ở tại một tòa điện đồng cổ xưa, một thiếu niên anh tuấn của tiên điện bất chợt mở mắt. Lần này thức tỉnh, hắn ta muốn hợp nhất chủ thân và thứ thân để đạt tới trạng thái mạnh nhất, chuẩn bị cho đại chiến. Còn ở tại đạo tràng Chí Tôn, xong hết mọi việc, Thạch Hạo liền gặp lại Vân Hy. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền hỏi thăm cô gái kia những chuyện xảy ra với nàng. Sau đó, anh ấy khuyên nàng đừng trở về Thiên Chi Thành nữa. Thế nhưng, Vân Hy vẫn phải về nơi đó. Cuối cùng, nàng nắm tay nam nhân kia, sau đó thổ lộ với Thạch Hạo một chuyện gì đó. Cuối cùng, nàng rời đi, nước mắt hóa thành một giọt lệ rơi xuống. Cứ thế, hai người chia tay nhau ở đây. Đến đây thì hết tập 149 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.